đây. Và sao? Bạn luôn chứ. Thiếu ở đâu? Phải không? Thiếu chương trình và phần đầu. Đúng không? Không cho chạy nhanh rồi. Kéo cái khay này. Thiếu cái chương trình và phần đầu, đúng không? Phải không? Sửa lại coi. Chạy lại coi. Có vấn đề không biết chương trình không? Rồi kiểm tra lại dấu coi. Kiểm tra lại coi, kiểm tra từ đầu chương trình. Sai số hả? Viết số sai à? Mình kiểm tra cái chương trình lại mình biết phát hiện ra. Ông sửa hết được phải không? Rồi anh em ta lên bảng ta làm bài lên. Đi. Đó vậy nào. Hai nhóm làm hai bên. Nhóm 2 lên luôn. Ta cứ biết chương trình bình thường sai đâu thể sửa ha. Nhóm 2 xong hả? Vậy là hai nhóm ta đã làm xong rồi ha. Rồi để thầy kiểm tra để coi lại chương trình cho các em biết đúng không.